Năm 1974, nhân loại đã gửi thông điệp liên sao đầu tiên vào vũ trụ. Khi đó, các nhà khoa học đều cho rằng đây là một bước tiến vĩ đại của nền văn minh loài người. Thế nhưng, sau khi xem nội dung thông điệp, một nhóm các nhà vật lý hàng đầu đã lặng người. Thậm chí có người còn nói, có lẽ chúng ta vừa giết chết toàn bộ nhân loại. Chỉ gửi đi một tín hiệu thôi, tại sao lại có thể khiến cả loài người diệt vong? Bởi vì vũ trụ có thể không phải là một cộng đồng gồm những nền văn minh thân thiện. Nó giống như một khu rừng tối tuyệt đối. Mỗi nền văn minh đều là một thợ săn mang súng. Chỉ cần phát hiện đối phương, họ sẽ nổ súng ngay lập tức. Đó chính là định luật khu rừng đen. Và từ hơn 50 năm trước, con người có thể đã vô tình phơi bày hoàn toàn vị trí của mình. Năm 1974, Đài Thiên văn Arecibo của Mỹ đã phát một tín hiệu vô tuyến gồm 1,68 chữ số nhị phân. Tín hiệu được hướng về cụm sao cầu 13 cách trái đất khoảng 25.000 năm ánh sáng. Thông điệp ấy chứa những gì? Nó bao gồm cấu trúc ADN của con người, vị trí của hệ mặt trời và cả hình dáng của con người. Nói một cách đơn giản, nó chẳng khác nào một tờ giới thiệu có kèm địa chỉ nhà và ảnh chân dung rồi được gửi thẳng vào vũ trụ. Lúc bấy giờ, cả thế giới đều ăn mừng. Người ta coi đây là một trong những cột mốc vĩ đại nhất trong lịch sử văn minh nhân loại. Nhưng nhiều năm sau, nhà vật lý Stephen Hawking đã công khai cảnh báo việc phát đi tín hiệu đó có thể là một trong những sai lầm nguy hiểm nhất mà loài người từng mắc phải. Hawking không hề cố ý hù dọa. Ông nói, hãy nhìn lại chính lịch sử của nhân loại. Mỗi khi một nền văn minh có công nghệ vượt trội gặp một nền văn minh lạc hậu hơn, kết cục gần như chỉ có một, bên yếu hơn sẽ bị hủy diệt hoàn toàn. Sau khi Christopher Columbus đặt chân tới châu Mỹ, số phận của những cư dân bản địa chính là minh chứng rõ ràng nhất. Vậy trong vũ trụ có thật sự tồn tại những nền văn minh đủ sức đe dọa nhân loại hay không? Muốn trả lời câu hỏi này, trước tiên phải nói đến một bài toán khiến các nhà thiên văn học đều đau đầu. Vũ trụ đã tồn tại khoảng 13,8 tỷ năm. Riêng trong ngân hà đã có hơn 200 tỷ ngôi sao. Rất nhiều trong số đó sở hữu các hành tinh. Không ít hành tinh còn nằm trong vùng có thể tồn tại nước lỏng. Đó là vùng mở được, nơi có những điều kiện có thể phù hợp cho sự sống. Theo xác suất thống kê, các nền văn minh ngoài trái đất đáng lẽ phải xuất hiện ở khắp nơi. Nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Suốt hàng chục năm qua, nhân loại không ngừng phát tín hiệu vào không gian. Đổi lại, chúng ta chỉ nhận được sự im lặng gần như tuyệt đối. Đó chính là nghịch lý Fermi. Đáng lẽ vũ trụ phải vô cùng náo nhiệt. Vậy tại sao nó lại im lặng như một nghĩa đĩa? Năm 1950, trong một bữa ăn trưa, nhà vật lý Enrico Fermi đã buột miệng hỏi, thế người ngoài hành tinh đâu cả rồi? Chỉ một câu nói ấy sau này đã trở thành một trong những câu hỏi khó nhất của ngành thiên văn học. Có người cho rằng sự sống ngoài trái đất hoàn toàn không tồn tại. Trái đất có thể là phép màu duy nhất của vũ trụ. Có người lại cho rằng họ có tồn tại, nhưng ở quá xa nên tín hiệu không thể truyền tới chúng ta. Cũng có một lời giải thích nghe có vẻ hợp lý nhưng đồng thời cũng đáng sợ nhất. Họ có tồn tại, chỉ là họ đã lựa chọn im lặng. Không phải vì họ không muốn lên tiếng, mà bởi vì lên tiếng có thể đồng nghĩa với cái chết. Đó chính là cốt lõi của định luật khu rừng đen. Hãy tưởng tượng bạn là một thợ săn, một mình bước đi trong khu rừng tối om. Trên tay bạn có một khẩu súng. Bạn biết trong rừng còn có những thợ săn khác. Họ cũng có súng, nhưng bạn không biết họ đang ở đâu. Bạn cũng không biết họ đang nghĩ gì. Lúc này bạn sẽ làm gì? Hét lớn để tìm đồng minh ư? Bạn điên rồi sao? Làm như vậy chẳng khác nào tự thông báo vị trí của mình cho tất cả mọi người. Hay bạn sẽ lặng lẽ ẩn nấp và chờ đợi? Đó là lựa chọn an toàn hơn, bởi ít nhất bạn vẫn chưa để lộ vị trí của mình. Hoặc bạn sẽ ra tay trước, tiêu diệt mọi mối đe dọa tiềm tàng. Đó có thể là phương án triệt để nhất, bởi chỉ khi đối phương biến mất bạn mới có thể cảm thấy thực sự an toàn. Bây giờ hãy thay khu rừng bằng vũ trụ, thay những người thợ săn bằng các nền văn minh ngoài hành tinh. Bạn sẽ có toàn bộ logic của định luật khu rừng đen. Nhưng liệu lập luận ấy có thật sự đúng? Chẳng lẽ giữa các nền văn minh không hề có khả năng hợp tác? Thực ra là có, nhưng trong một số mô hình toán học khả năng đó có thể bị loại bỏ. Đến đây phải nhắc tới một khái niệm nổi tiếng trong kinh tế học, đó là lý thuyết trò chơi. Lý thuyết trò chơi nghiên cứu cách các cá thể lý trí đưa ra quyết định khi họ không thể hoàn toàn tin tưởng lẫn nhau. Mô hình kinh điển nhất là thế tiến thoái lưỡng nan của tù nhân. Hai nghi phạm bị giam riêng và không thể liên lạc với nhau. Nếu cả hai cùng im lặng, mỗi người chỉ bị phạt 1 năm tù. Nếu một người phản bội, còn người kia giữ im lặng, kẻ phản bội sẽ được thả. Trong khi đó, người giữ im lặng phải chịu 10 năm tù. Nếu cả hai cùng phản bội nhau, mỗi người sẽ bị phạt 5 năm. Về lý tưởng, kết quả tốt nhất là cả hai cùng im lặng. Nhưng trong thực tế, không ai dám hoàn toàn tin tưởng đối phương. Ai cũng lo rằng người kia sẽ khai trước. Vì vậy, cuối cùng cả hai đều lựa chọn phản bội. Kết quả là mỗi người đều phải chịu 5 năm tù. Đó chính là bi kịch tập thể được tạo ra từ những lựa chọn hoàn toàn lý trí trong điều kiện thiếu lòng tin. Bây giờ, hãy áp dụng mô hình đó vào vũ trụ. Giả sử tồn tại hai nền văn minh A và B. A phát đi một tín hiệu, B nhận được tín hiệu đó. Lúc này B có 3 lựa chọn: trả lời A, phớt lờ A, hoặc tiêu diệt A ngay lập tức. Nếu B trả lời, A sẽ biết sự tồn tại của B. Khi đó, A cũng sẽ có 3 lựa chọn tương tự, trong đó có cả việc tiêu diệt B. Điều đó có nghĩa là chỉ cần B trả lời, B đã tự trao cho A cơ hội phát hiện và tiêu diệt mình. B cũng có thể chọn phớt lờ, nhưng cái giá phải trả vẫn có thể là sự diệt vong hoàn toàn. Nếu B lựa chọn im lặng, A vẫn sẽ tiếp tục phát tín hiệu ra khắp vũ trụ. Đến một ngày nào đó, A vẫn có khả năng phát hiện ra B. Khi ấy, nguy cơ bị tiêu diệt vẫn tồn tại. Nói cách khác, dù B trả lời hay giữ im lặng, xác suất đối mặt với thảm họa diệt vong vẫn không bằng không. Vậy lựa chọn nào giúp B giảm thiểu rủi ro xuống mức thấp nhất? Đó là tiêu diệt nền văn minh A trước khi A kịp phát hiện ra B. Điều này không xuất phát từ cảm xúc, cũng không xuất phát từ ác ý. Nó có thể là kết luận mà một nền văn minh lý trí đưa ra trong một môi trường chứa đầy sự bất định. Định luật khu rừng đen chính là kết quả khi áp dụng lý thuyết trò chơi ở quy mô vũ trụ. Nhưng đến đây,
Có lẽ bạn sẽ hỏi, vậy nếu trước tiên chúng ta chứng minh thiện chí rồi hợp tác với nhau thì sao? Nghe thì rất đẹp, nhưng vấn đề nằm ở thời gian. Trình độ công nghệ của một nền văn minh không nhất thiết tăng trưởng theo đường thẳng. Nó hoàn toàn có thể bùng nổ theo cấp số nhân. Một nền văn minh hôm nay còn yếu ớt và không hề có sức uy hiếp, chỉ vài trăm năm sau có thể nhờ một bước đột phá công nghệ mà vượt qua cả một nền văn minh đã phát triển hàng nghìn năm. Lịch sử loài người từng chứng minh điều đó. Cuộc cách mạng công nghiệp ở châu Âu đã giúp một số quốc gia vốn không quá nổi bật vươn lên áp đảo hoàn toàn các đế chế lâu đời ở châu Á và châu Phi. Quá trình đó chỉ diễn ra trong khoảng 2 đến 3 thế kỷ, nhưng nó đã tạo ra khoảng cách rất lớn về khoa học, công nghệ và quân sự. Trên thang thời gian của vũ trụ, sự bùng nổ ấy chỉ giống như một cái chớp mắt. Vì vậy, một nền văn minh tiên tiến và lý trí có thể sẽ không bao giờ đánh cược rằng sau này anh sẽ không trở thành mối đe dọa đối với tôi. Bởi cái giá của một lần dự đoán sai là không thể chấp nhận. Nếu tiếp tục suy luận theo logic đó, kết luận sẽ còn lạnh lùng hơn. Ngay cả khi đối phương hiện tại hoàn toàn vô hại, tiêu diệt họ vẫn có thể là lựa chọn an toàn hơn. Đó cũng là điều khiến định luật khu rừng đen trở nên khó chấp nhận nhất. Nó không cần đến những kẻ xấu. Nó chỉ cần những cá thể hành động một cách lý trí. Mỗi bên đều chỉ muốn tồn tại, nhưng kết quả cuối cùng lại là tất cả đều phải săn lùng và tiêu diệt lẫn nhau. Đến đây, có lẽ bạn đã nhận ra học thuyết này phần nào giải thích được nghịch lý Fermi. Tại sao vũ trụ lại im lặng đến vậy? Không phải vì không tồn tại những nền văn minh ngoài hành tinh, mà bởi mọi nền văn minh còn sống sót đều đã học được một điều: hãy ẩn mình, giữ im lặng, không để lộ bất kỳ dấu vết tồn tại nào. Những nền văn minh từng công khai phát tín hiệu hoặc chủ động liên lạc có lẽ đều đã bị tiêu diệt. Họ biến mất trong dòng lịch sử dài của vũ trụ mà không để lại bất kỳ dấu vết nào, giống như thể họ chưa từng tồn tại. Chỉ những kẻ biết im lặng mới có thể sống sót. Đó có thể là lý do chúng ta không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào, không phải vì khu rừng ấy không có ai, mà bởi mọi người thợ săn trong khu rừng đều đang nín thở. Không ai muốn để một cành cây phát ra tiếng động. Vậy hiện nay, nhân loại đang ở trong tình cảnh nào? Thành thật mà nói, tình hình có thể khá tệ. Tín hiệu Arecibo năm 1974 chỉ là một trong những thông điệp chủ động nổi tiếng nhất mà con người gửi vào vũ trụ. Nhưng trên thực tế, ngay từ đầu thế kỷ 20, khi con người bắt đầu sử dụng vô tuyến điện, các chương trình phát thanh, truyền hình và tín hiệu radar của chúng ta đã bắt đầu lan tỏa ra không gian với tốc độ ánh sáng. Chúng giống như những gợn sóng không ngừng mở rộng. Điều đó đồng nghĩa với việc, hơn một thế kỷ qua, nhân loại chẳng khác nào đang cầm một chiếc đèn lồng đi giữa khu rừng đen. Hiện nay, những tín hiệu vô tuyến ấy đã lan rộng trong phạm vi khoảng 100 năm ánh sáng. Đường kính của ngân hà khoảng 100.000 năm ánh sáng. Vì vậy, 100 năm ánh sáng nghe có vẻ không đáng kể. Nhưng trong phạm vi ấy, vẫn có tới hàng nghìn hệ sao. Liệu có nền văn minh nào đã bắt được những gợn sóng tín hiệu đó hay chưa? Năm 2015, Stephen Hawking một lần nữa đưa ra lời cảnh báo. Ông tham gia và thúc đẩy dự án Breakthrough Listen với mục tiêu lắng nghe tín hiệu từ các nền văn minh ngoài trái đất. Nhưng đồng thời, ông kiên quyết phản đối việc chủ động phát thêm những tín hiệu mới vào vũ trụ. Lý do của ông chỉ gói gọn trong một câu: nếu họ thật sự đến, rất có thể đó sẽ không phải là điều tốt đẹp đối với chúng ta. Dĩ nhiên, không phải mọi nhà khoa học đều đồng ý với lập luận này. Có người cho rằng định luật khu rừng đen quá bi quan. Nó dựa trên giả định rằng tài nguyên luôn hữu hạn và các nền văn minh tất yếu phải cạnh tranh với nhau. Nhưng nếu một nền văn minh đã đủ tiên tiến để thực hiện du hành giữa các vì sao, khả năng khai thác năng lượng và tài nguyên của họ có lẽ đã vượt xa trí tưởng tượng của chúng ta. Họ có thể chẳng có lý do gì để tranh giành một hành tinh nhỏ bé như trái đất. Lập luận phản biện này cũng có cơ sở. Nhưng vấn đề là nó giả định sự tồn tại của một nền văn minh tiên tiến lý tưởng. Trong suốt lịch sử tiến hóa của vũ trụ, chúng ta không có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy công nghệ càng phát triển thì các nền văn minh sẽ càng nhân từ. Biết đâu họ chỉ trở nên phức tạp hơn và khó đoán hơn. Một ý kiến khác còn cho rằng nếu người ngoài hành tinh thực sự muốn tìm chúng ta thì suốt 4-5 tỷ năm hoạt động sinh học trên trái đất đã làm thay đổi thành phần khí quyển. Sự thay đổi ấy rõ ràng đến mức một nền văn minh sở hữu phương pháp quan sát tiên tiến hoàn toàn có thể phát hiện ra. Họ chẳng cần đợi chúng ta chủ động phát tín hiệu. Thật trớ trêu, lập luận này lại càng khiến những người ủng hộ định luật khu rừng đen thêm bất an. Bởi nếu điều đó là đúng thì ngay từ đầu chúng ta đã không còn nơi nào để ẩn náu. Quay trở lại câu hỏi ban đầu, định luật khu rừng đen là khoa học viễn tưởng hay có thể là hiện thực? Khái niệm này xuất hiện nổi tiếng trong phần 2 của tiểu thuyết tam thể do nhà văn khoa học viễn tưởng Lưu Từ Hân sáng tác. Trong tác phẩm, nó được sử dụng như lời giải thích cốt lõi cho nghịch lý Fermi. Học thuyết này xây dựng nên một trật tự vũ trụ cực kỳ tàn khốc, nhưng dường như hoàn toàn hợp logic. Tuy nhiên, nó không chỉ đơn thuần là một ý tưởng viễn tưởng. Nền tảng toán học của nó là lý thuyết trò chơi có thật. Cơ sở thực tế của nó là nghịch lý Fermi có thật. Và lời cảnh báo của nó cũng xuất phát từ những mối lo ngại rất thật của nhiều nhà vật lý học. Điều đáng sợ nhất là chính học thuyết này cũng đặt nhân loại vào một nghịch cảnh. Nếu định luật khu rừng đen là đúng, tình thế hiện nay của chúng ta còn nghiêm trọng hơn rất nhiều so với tưởng tượng. Chúng ta đã để lộ vị trí. Những tín hiệu ấy đã thông báo với vũ trụ rằng chúng ta đang ở đây. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là chờ đợi. Chờ xem trong khu rừng kia có người thợ săn nào đã nghe thấy tiếng gọi của chúng ta hay chưa. Và nếu thực sự có lẽ họ đã lên đường từ rất lâu. Chỉ vì tốc độ ánh sáng là hữu hạn, nên chúng ta vẫn còn một chút thời gian để ngồi đây và bàn luận về điều này. Cuối cùng, xin gửi đến bạn câu nói nổi tiếng nhất trong tam thể. Đây cũng là câu nói khiến rất nhiều người phải nổi da gà. Đừng trả lời. Đừng trả lời. Đừng trả lời. Đó không chỉ là một câu thoại trong tiểu thuyết, đó là một lời cảnh báo. Là lời nhắn cuối cùng mà một nền văn minh tiên tiến trong tưởng tượng để lại cho tất cả những nền văn minh vẫn chưa để lộ mình trước khi bị khu rừng đen hoàn toàn nuốt chửng. Đến lúc này, bạn còn cho rằng tín hiệu được gửi đi vào năm 1974 vẫn là niềm tự hào của nhân loại hay không?